Xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Ở cuối tập trước, sau khi xử lý xong Nan Đả Tự thì Tần Mục liền cho người đi training hai ông cháu Vệ Quốc Công, còn hắn ghé vào một sạp mì thịt thái ven đường kinh thành để húp một bát cho ấm bụng. Đang ăn dở thì hỏa phỉ Phạm Vân Tiêu bất ngờ xuất hiện. Tên gia hỏa xui xẻo này vừa làm vỡ nát chiếc thuyền bay của mình, hao hết tài sản bồi thường nên đành tìm Tần Mục nhờ cậy. Vừa lại gần, Phạm Vân Tiêu đã vỗ bàn dầm một cái rồi lớn tiếng nói: "Tần lão đệ, cuối cùng cũng gặp được ngươi, ngươi đã đồng ý đúc cho ta một chiếc thuyền vỏ sắt, lần này ngươi không được chạy." Sau một hồi bàn bạc, Tần Mục rốt cuộc cũng đồng ý, hắn hẹn trong 10 ngày sẽ đúc xong trước khi Thái học viện nghỉ Tết. Ngay ngày hôm sau, Tần Mục mang theo đám người Hồ Linh Nhi, Long Kỳ Lân và Đô Thiên Ma Vương tiến vào xưởng đóng thuyền. Nhận thấy thời gian gấp rút, Tần Mục lập tức cảnh cáo Phạm Vân Tiêu: "Một mình ta làm thì có chút khó khăn, ta cần giúp đỡ. Mấy ngày nay, ta và những người giúp ta sẽ ở đây đúc thuyền vỏ sắt, ngươi không được đi vào trong xưởng. Nếu đi vào, hậu quả ngươi tự gánh." Đuổi gã thủ phỉ ra ngoài xong, Tần Mục phất cờ, trực tiếp triệu hoán hàng trăm giáo chúng của Thiên Công Đường và Tượng Đường thuộc Thiên Ma giáo đến. Với số vật liệu sẵn có, hắn quyết định liệu chế một lúc 5 chiếc lâu thuyền vỏ sắt. Suốt 7-8 ngày liền, bên trong lò lửa hừng hực, tiếng rèn đúc vang lên không ngớt. Phạm Vân Tiêu ở ngoài tò mò đến cào gan ruột. Chịu không nổi, gã lén đẩy cửa, thò đầu vào xem thì bất ngờ một ma thần 8 tay 4 mặt giáng xuống, tóm chặt lấy cổ gã quát lớn: "Tiểu tử dám to gan dò xét!" Nhìn thấy trang phục của hơn 200 người bên trong, Phạm Vân Tiêu sợ mất mật, vội hét lên: "Thiên Ma giáo, ta không thấy bất cứ một thứ gì, ta là người mù, đây là chỗ nào, vì sao ta lại ở chỗ này?" Tần Mục chậm rãi bước tới, hắn tỏ vẻ bất đắc dĩ nói: "Phạm huynh, ta đã bảo ngươi không nên vào xem, hiện tại ngươi khiến ta thực khó xử." Sau đó, hắn giơ hai ngón tay lên cười híp mắt chốt hạ: "Hai con đường, ngươi là người từng trải, phải biết là hai con đường nào." Không chần chừ một giây, Phạm Vân Tiêu gào lên: "Ta gia nhập, từ nay về sau, ta chính là người của Thánh giáo." Thế là từ một kẻ ngoại đạo, gã danh chính ngôn thuận trở thành hương chủ phỉ đường của Thiên Ma giáo. Đúng 10 ngày kỳ hạn, 5 chiếc lâu thuyền vỏ sắt đại công cáo thành. Tần Mục cẩn thận sai người quét một lớp họa tiết vân gỗ lên bề mặt để che giấu lớp vỏ huyền thiết kinh thế hãi tục. Đồng thời, cải tiến lắp đặt 3 lò luyện đan cùng thú đồng thao phun lửa để đảm bảo sức nâng. Phạm Vân Tiêu hưng phấn đi vòng quanh, thêm thuông ngỏ ý muốn một chiếc thuyền lớn. Tần Mục liền phân tích cặn kẽ: thuyền lớn là vận binh chiến tranh, tốc độ không nhanh bằng thuyền nhỏ. Nếu ngươi tiếp tục làm hỏa phỉ thì vẫn nên lựa chọn thuyền nhỏ, bằng không nguyên tìm mua dược sạch đốt lò cũng sát nghiệp. Phạm Vân Tiêu nghe vậy lập tức ngoan ngoãn chọn chiếc thuyền nhỏ dài 10 trượng, sau đó hưng phấn tột độ dẫn đàn em leo lên con thuyền mới lao vút lên bầu trời tuyết trắng. Khi thuyền truy vân bay tiếp về phía Nam Cương, Phạm Vân Tiêu mới kinh hoàng nhận mây đen và tuyết lớn không chỉ rơi ở kinh thành. Một đám mây khổng lồ đã che khuất mặt trời suốt 10 ngày, bao phủ toàn bộ quốc thổ Duyên Khang Quốc, mang theo cái lạnh thấu xương đến cả vùng đất vốn quanh năm nóng nực. Cùng lúc đó tại kinh thành, Tần Mục đang chuẩn bị hành trang về quê thì đột ngột nhận được lệnh triệu tập khẩn cấp của hoàng đế. Đây là lần đầu tiên hắn bước lên điện Kim Loan chật ních 100.000 bá quan văn võ. Xuyên Phong đế ngồi trên ngai vàng, sắc mặt u ám hỏi thăm tin tức quốc sư nhưng bặt vô âm tín. Săn vặt hồi lâu, hoàng đế đứng phắt dậy, ngón tay run rẩy chỉ lên trời gầm lên: "Trẫm cũng đã hơn 10 ngày chưa từng thấy mặt trời, một đám mây bao phủ toàn bộ Duyên Khang Quốc ta." Cả triều đình chìm trong bầu không khí ngột ngạt. Giữa lúc quốc gia ngàn cân treo sợi tóc, một quan văn bất ngờ bước ra đổ lỗi. Thần cho rằng đây là do quốc sư cải cách, làm trời xanh tức giận. Xuyên Phong đế giận tím mặt, quát lớn: "Kéo ra ngoài, chém!" Tên quan văn quỳ mọp xuống khóc lóc gào thét về đạo trời. Hoàng đế càng điên tiết, Quất Nạm phủ đầu còn yêu ngôn hoặc chúng: "Các ngươi nghĩ biện pháp cho trẫm, không nghĩ ra biện pháp thì khỏi phải về nhà, cũng khỏi cần ăn Tết." Giữa lúc văn võ bá quan câm như hến, Tần Mục bất ngờ cất tiếng: "Nếu không xua tan được mây thì như vậy thu đám mây này vào là được." Hắn dõng dạc đề xuất dùng linh bảo hồ lô lửa trong quân đội để hút sạch mây đen. Khi thượng tướng Thiên Sách Tần Giản lo ngại 1 triệu chiếc hồ lô lửa của quân đội không đủ sức chứa cho toàn quốc, Tần Mục liền hiến kế huy động toàn bộ thần thông giả, cường giả thế gia, quan lại các châu phủ cùng ra tay. Để vạn dân đồng lòng, Tần Mục thẳng thắn yêu cầu bản thân bệ hạ đi làm để làm gương cho thiên hạ, bất chấp bá quan lo sợ hoàng đế rời kinh sẽ bị tan đảo môn phái ám sát, giống như quốc sư. Xuyên Phong đế vẫn quả quyết gật đầu đồng ý. Chưa dừng lại ở đó, Tần Mục tiếp tục đưa ra một phương án khiến cả triều đình rúng động. Đạo của thánh nhân không tách rời bách tính hàng ngày. Hắn đề nghị sau khi tuyết tan, lập tức ép thần thông giả trong thiên hạ xuống đồng gieo mạ, làm cỏ, bắt sâu, lấy lửa trừ xương, thậm chí gom linh bảo chứa lốc xoáy, sấm sét, mưa đá lại làm vũ khí quốc gia. Nếu gặp phải năm khô hạn liền có thể thả mưa, nếu khai chiến với nước khác liền có thể thả mưa đá, băng tuyết, lôi điện, lốc xoáy, điều khiển hiện tượng thiên nhiên tấn công địch quốc. Nạn tuyết năm nay đã khiến cho vận nước của một quốc gia huy hoàng như Duyên Khang gần như bị hủy hoại trong một ngày. Dùng lại thần thông tin tưởng với địch quốc thì quốc gia nào chịu đựng được? Nghe đến đây, một quan văn khác kích động đập đầu xuống đất phẫn nộ nói: "Bệ hạ, điều khiển thiên tượng, làm trái đạo trời, đây là lời của ma đạo, danh là lời của ma đạo, xin mau chóng chu diệt yêu nhân ma đạo này." Xuyên Phong đế phẩy tay cười gằn:
người bị cách chức, không nghĩ được cách gì còn ăn nói linh tinh, công kích trung tán đại phu, người đến lôi hắn xuống. Quét sạch chướng ngại, Xuân Phong Đế chỉ định Tần Mục đi cứu trợ thiên tai của mình. Tần Mục chần chừ nhăn nhó đáp, thần còn phải về nhà ăn Tết, thần tiến cử mấy người, có lẽ có thể giúp được bệ hạ. Xuân Phong Đế đang lúc khát nhân tài, lập tức cười lớn ứng chuẩn. Ván cờ đã thành, Tần Mục bắt đầu đàng hoàng cài cắm người của Thiên Ma giáo bước vào hàng ngũ triều đình cứu nguy xã tắc. Đứng lặng trong góc điện, Vệ Quốc Công không khỏi thầm giật mình kinh hãi trước thủ đoạn luồn lách kinh người của vị tân giáo chủ. Ông lẩm bẩm nói: Thiên Ma giáo muốn tiến vào triều đình, tuy nhiên nói đi nói lại, ta chính là Thiên Vương trấn giáo của Thiên Ma giáo, đã sớm tiến vào triều đình. Vị giáo chủ trẻ tuổi này thật là một người luồn lách. Mấy ngày nay quốc sư không ở trong triều đình, hắn liền nhân cơ hội sắp xếp người vào. Nếu quốc sư mấy năm không thấy, chỉ sợ ngay cả hoàng đế đều là người của Thiên Ma giáo hắn rồi. Đến đây thì cũng hết tập 72 Mục Thần Ký. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.